Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Lazada và mình là Văn Nóng Vlog. Và ngày hôm nay thì ở đây mình có một số các cái mặt hàng thời trang. Ví dụ như là mình có một chiếc cái quần jean của Biga này, Biga Cotton Jean. Đây là một chiếc áo sơ mi rất là văn phòng của hãng Fichel. Cái này như là hàng của Việt Nam hay sao? Rồi, hay là những cái chiếc áo phông rất là sport như này. Cái này không biết của hãng nào được không? Nhiều quần áo quá. Đây là thương hiệu thời trang của Akiko Fashion. Đây là một cái chiếc áo phông cũng sport nữa của hãng nhãn hàng là Quỳnh Phương. Cái này cũng của Việt Nam. Một chiếc áo rất hip hop style đến từ nhãn hiệu Quỳnh Phương. Có hai chiếc áo Quỳnh Phương. Và cuối cùng mình muốn giới thiệu với các bạn cái nhân vật chính ngày hôm nay. Đó chính là một chiếc quần kaki đến từ nhãn hiệu Uniqlo. Đây, quần của hãng Uniqlo. Chúng ta hãy tìm hiểu qua một chút về cái nhãn hàng Uniqlo cũng như câu chuyện của thời trang Nhật Bản thông qua cái nhãn hiệu là Uniqlo như thế nào nhé. Có thể nói rằng Uniqlo là một nhãn hiệu thời trang mang tính tiêu biểu cho Nhật Bản, như là kiểu mẫu này, sáng tạo, bền vững và với những cái sản phẩm may mặc sử dụng nguyên liệu mới nhất, chất lượng tốt nhất và giá cả thì cực kỳ hợp lý luôn. Có thể nói rằng khi nhắc đến Uniqlo ngoài Nhật Bản 10 năm trước thì chắc hẳn là không ai không biết đến cái thương hiệu thời trang này. Và ngày nay khi người ta nói đến cái tên Uniqlo cho bất kỳ ai trên thế giới thì dường như là sẽ xuất hiện một hình ảnh thương hiệu thời trang rất là tiên tiến, chất lượng cao, giá cả tốt xuất hiện ngay trong tâm trí của họ. Chỉ trong vòng có 10 năm thôi, kể từ một cái tên nhà bán lẻ nội địa của Nhật Bản, một cái thương hiệu thời trang là Uniqlo đã nhanh chóng vươn tầm ra khỏi Nhật Bản và đã sớm trở thành một cái tên mà cạnh tranh với rất nhiều các nhãn hiệu thời trang khủng như là Zara, Grab hay là H&M chẳng hạn. Và đó chính là cái thành công mà Uniqlo đạt được trong những năm gần đây. Và hãng này đã trở thành một trong những ứng cử viên đắc địa trong thị trường thời trang nhanh của toàn cầu. Mặc cho phải cạnh tranh với rất nhiều các hãng lớn như là Zara thuộc tập đoàn Inditex hay là H&M, Grab hay Forever 21 thì thương hiệu thời trang Uniqlo vẫn đang phát triển với tốc độ rất là kinh ngạc. Vậy thì làm thế nào mà cái hãng này có thể nắm bắt được một phần của thị trường thời trang một cách sòng phẳng và nhanh chóng đến như vậy? Có thể nói rằng cái sự thành công của thương hiệu thời trang Uniqlo là một ví dụ điển hình khi mà người Nhật họ bắt đầu kinh doanh thời trang. Tỷ phú người Nhật kiêm nhà sáng lập của Uniqlo, đó chính là ông Tadashi Yanai, đã từng rất nổi tiếng một câu nói là không có linh hồn thì một công ty sẽ không là gì cả. Chúng ta sẽ nói về lịch sử một chút. Vào năm 1972 thì Tadashi Yanai đã thừa kế chuỗi 22 cửa hàng may mặc của chính người cha của mình. Đó chính là ông Ogori Sori ở Ube, tỉnh Yamaguchi. Và một thời gian sau khi đã trở thành chủ tịch công ty vào năm 1984 thì ông này đã mở một cửa hàng mới mang tên là Unique Clothing Warehouse và sau này đã rút ngắn tên gọi của nó thành là Uniqlo. Cách mà ông này quảng cáo đã được rất nhiều tài liệu ghi chép và được đánh giá là một cái chất xúc tác quan trọng cho sự phát triển nhanh chóng của thương hiệu này. Và lấy cảm hứng từ những chuyến đi du lịch đến châu Âu và châu Mỹ thì ông này đã tìm thấy những chuỗi cửa hàng may mặc lớn như là Benetton và Grab. Sau đó thì ông Tadashi Yanai đã phát hiện ra tiềm năng to lớn cho thị trường may mặc rất là giản dị của người Nhật Bản và đã đặt một mục tiêu phát triển chiến lược kinh doanh cho sự nghiệp của gia đình. Và chính Tadashi Yanai cũng đã phát hiện ra rằng rất nhiều chuỗi cửa thời trang trong nước đang hoạt động theo kiểu chiều dọc và kiểm soát toàn bộ quá trình kinh doanh từ khâu thiết kế cho đến sản xuất và bày bán sản phẩm. Và đến năm 1998 thì ông này đã nhanh chóng mở thành công hơn 300 cửa hàng Uniqlo trên khắp đất nước Nhật Bản. Và có thể nói rằng một trong những thử thách đầu tiên của thương hiệu thời trang Uniqlo đó chính là việc thay đổi nhận thức của người tiêu dùng về thương hiệu. Và người Nhật thì họ xem thời trang nhanh như là những cửa hàng bán đồ giảm giá với chất lượng kém ở những vùng ngoại ô. Chính vì vậy thì ông Tadashi Yanai đã nhanh chóng khiến người tiêu dùng thay đổi nhận định này khi họ mở ra một cửa hàng 3 tầng tại Harajuku, một cái khu phố rất là xô bồ và mang đậm tính chất biểu tượng của trung tâm Tokyo vào năm 1998. Và tại đây thì mọi người bắt đầu chú ý đến thương hiệu của thời trang Uniqlo với những chiếc áo khoác lông cừu chất lượng cao,
Và nhận thức về thương hiệu ngay lập tức chuyển về chất lượng thấp giá rẻ thành giá cả phải chăng và chất lượng cao. Đó chính là cái sự thành công của Uniqlo. Ngày nay thì Uniqlo đã trở thành một công ty con của công ty trách nhiệm hữu hạn Fast Return và được biết đến với việc cung cấp quần áo thể thao độc quyền và chất lượng cao, nhưng mà giá thành lại cực kỳ thấp. Và tháng 1 năm 2018 thì thương hiệu này đã phát triển tới là 1.300 cửa hàng ở 15 quốc gia ở khắp châu Á, châu Âu và Mỹ chỉ trong vòng chưa đến 20 năm. Và thương hiệu thời trang Uniqlo đã trở thành chuỗi cửa hàng may mặc lớn nhất châu Á với 800 cửa hàng bán lẻ. Và một điều hết sức đặc biệt về cái chiến lược kinh doanh của thời trang thương hiệu Uniqlo, thông điệp của Uniqlo luôn gói gọn trong một tầm nhìn rất là rõ. Đó là Uniqlo là công ty Nhật Bản hiện đại và truyền cảm hứng cho thế giới ăn mặc theo xu hướng giản dị. Đó, chiến lược mà công ty này đã thực hiện cho Uniqlo đến nay chính là hoàn toàn không chạy theo thời trang như là các đối thủ chạy của họ đang làm, mà trái ngược với cái tên gọi của nó là Uniqlo, tức là từ unique, tức là độc đáo. Quần áo của thương hiệu thời trang này thì rất đơn giản, thiết kế thì rất là phổ quát và rất là bình dân, và cho phép người mặc thì chúng ta có thể kết hợp tự do với những phong cách cá nhân của họ mà nó vẫn tạo lên được cái vẻ đẹp cá tính của thời trang. Và một điều hết sức đặc biệt là những cái nhãn hiệu quần áo thời trang của Uniqlo này mang lại hiệu suất rất là độc đáo, chính là sự đổi mới trong thiết kế này, và đặc biệt họ sử dụng những chất liệu vải được sản xuất ngay tại quê nhà Nhật Bản. Ông Tadashi Yanai thường hay nói rằng Uniqlo thì không phải là công ty thời trang mà nó là một công ty công nghệ. Và thực sự thì cách tiếp cận khách hàng của thương hiệu may mặc này có rất nhiều điểm chung với ngành công nghiệp công nghệ. Thay vì chạy theo xu hướng của các thương hiệu thời trang nhanh khác thì Uniqlo phát triển sản phẩm của mình bằng cách tiếp cận lặp đi lặp lại như là một thương hiệu công nghệ. Và để nhìn nhận ra sự hiệu quả của chiến lược này thì người ta sẽ nhìn ngay đến cách hoạt động của thương hiệu thời trang Zaza. Zaza thì cũng là một cái thương hiệu rất là phản ứng nhanh với xu hướng thời trang và thay đổi các sản phẩm rất nhanh chóng. Và các mặt hàng từ nhà máy chỉ được lưu trữ trong khoảng ít nhất là khoảng 2 tuần thôi. Trong khi đó thì Uniqlo có cách tiếp cận hoàn toàn ngược lại. Không giống như các đối thủ của họ lấy cảm hứng từ các sàn diễn thời trang có xu hướng mới của toàn cầu, update cập nhật liên tục, thì Uniqlo lại tập trung vào sản xuất những sản phẩm thời trang cơ bản và thiết yếu cho người thành thị. Và chính điều này thì cho phép Uniqlo không phải cập nhật xu hướng liên tục như là nhãn hàng thời trang Zaza. Và thương hiệu Nhật này có khả năng lên kế hoạch thiết kế sản phẩm trang phục cho cả năm luôn. Có thể nói rằng người ta biết đến Nhật Bản như là một nền văn hóa rất là cực cường này, sáng tạo, tính kỷ luật rất là cao. Và người ta cũng biết đến thương hiệu Uniqlo là một nền văn hóa thời trang kiểu Nhật, là mang tính dài hạn, chú trọng cải tiến và phục vụ cuộc sống thực tế. Và phong cách thời trang và chất lượng giá trị sử dụng của Uniqlo mang trên mình những phẩm chất của một nền văn hóa công nghiệp Nhật Bản hiện đại và rất là tinh tế. Và nhân tố quyết định tính unique của thương hiệu đó chính là sự cầu toàn trong việc phát triển và hoàn thiện nguyên vật liệu mới với các đặc tính thường như là giữ nhiệt tốt này, giúp duy trì độ ẩm của da, kháng khuẩn, có độ hàn cao, độ mỏng làm mát và khô thoáng nhanh. Đó. Nếu như thời trang của Uniqlo người ta hướng đến cái nhu cầu là ăn mặc cơ bản của người tiêu dùng, và nó rất khác với các mô hình thời trang như là fast fashion của các hãng thời trang bán lẻ nổi tiếng như là H&M, Zara hay là Mango. Triết lý kinh doanh của Uniqlo là có những cải tiến theo đuổi đời sống công nghiệp mới và có những sáng tạo kiểu mẫu mang tính ổn định và sẽ thay đổi qua thời gian, thay vì là chạy đua vũ trang với xu hướng và các trào lưu trending hiện thời của các nhà mốt trên thế giới. Rồi, về các dòng sản phẩm của Uniqlo thì theo mình được tìm hiểu thì thương hiệu Uniqlo họ sẽ cung cấp các mặt hàng thời trang dành cho 3 nhóm đối tượng chính, như dành cho nam giới này, phụ nữ và trẻ em.